Mộ hoàng hậu Nam Phương nằm ở một cái nơi mà phải nói là nó hoang vắng, nó hoang vắng rất khó tìm. Ngôi mộ nằm một cách lặng lẽ và khiêm nhường so với những ngôi mộ kế bên ha. Mình nghe có mùi phân bò rồi. Chắc là trang trại của hoàng hậu Nam Phương vẫn còn hoạt động. Đây vẫn còn đàn bò đây. Đây là cái khuôn viên mà ngày xưa, cách đây hơn 50 năm, hoàng hậu Nam Phương đã sống khi bà rời khỏi quê hương. Giờ hai chị em mình đang lang thang cơ nhở, không biết tối nay sẽ như thế nào đây. Đường về thì khá xa, rất xa xôi, phải đi mấy chặng xe mới tới. Xin kính chào quý vị đến với kênh Nước Pháp có gì hay. Thưa quý vị, hành trình đi viếng mộ của Nam Phương hoàng hậu của chị em mình bắt đầu từ lúc tờ mờ sáng. Trời thì mưa và trên đường không có một bóng người. Bây giờ là 6 giờ 45 và hai chị em mình bắt đầu ngày mới bằng chuyến hành trình đi viếng mộ của hoàng hậu Nam Phương. Và mình nghĩ rằng chuyến đi này nó sẽ hứa hẹn nhiều điều gọi là gì ta? Nhiều điều kỳ thú hả? Nhiều phiêu lưu mạo hiểm, thử thách. Mới sáng mở mặt ra đã thấy là thành cô gái mưa, thành em gái mưa em rồi. gái mưa rồi. Mà không có anh trai mưa nào ở đây vớt hết. Hai em phải đi lang thang trong đêm tối. Đây, quẹo đây em. Đi lang thang trong đêm tối mịt mờ. Người ta có khi con gà rừng thức dậy thì mình có khi chim thức dậy. Nghe nó hót líu lo hết nè. Nó hót ríu rít, hót líu lo hết, mình cũng đâu cô đơn đâu. Tuyến xe buýt đầu ngày của hai chị em mình đây. Bây giờ là chắc 7 giờ, gần tới 7 giờ. Bữa nay hứa hẹn là cái xe thăng cải của hai chị em mình sẽ hoạt động hết tốc lực lên. Ra đón xe buýt coi như là chuyến xe buýt không tới. Sau khi chờ đợi rất lâu thì coi như là bây giờ hai chị em mình đành phải bỏ cuộc với những cái chuyến xe buýt công cộng để đi tới mộ của hoàng hậu Nam Phương. Thực ra là vẫn không có chuyến xe trực tiếp tới đó mà tụi mình đi được 2 chuyến xe buýt rồi mới tới. Rồi sau đó thì sẽ dự định là sẽ đi bộ 2 giờ đồng hồ. 2 tiếng đồng hồ. Nhưng mà mặc dù vậy thì chuyến xe buýt thứ hai nó vẫn không xuất hiện. Cho nên bây giờ tụi mình đổi phương án và may quá là tụi mình trở lại với cái nền tảng Blacka. Và em Quỳnh đã tìm được một anh đi thẳng tới mộ của hoàng hậu Nam Phương luôn. Và rất may là ảnh chở tụi mình thẳng tới cái mộ luôn. Chứ không phải là đi tìm loanh quanh nữa. Không phải anh thả đâu đó mình đi tìm nữa. Cho nên trễ nhưng mà cũng là một cái duyên và cũng là một sự thuận lợi. Bây giờ thì còn tới mấy tiếng đồng hồ nữa. Bây giờ mới có 8 giờ mấy à. Không biết 9 giờ chưa? Sớm quá đi mà 1 giờ rưỡi anh mới đón tụi mình, nên hai chị em mình chắc là phải vô trong cái McDo để mà nghỉ ngơi, ăn uống rồi chờ ảnh. Và trước khi mà vô trong đó thì giờ tụi mình thấy có cái siêu thị. Tụi mình sẽ đi mua một bó hoa hoặc là một chậu hoa. Thực ra mà nói á, cái gì mà nó không tới á, là nó có nguyên nhân của nó. Vũ trụ không cho mình đi cái chuyến xe buýt đó thì có nghĩa là đã sắp xếp cho mình một chuyến xe khác. Ví dụ như bây giờ mình thấy có cái bảng cạc vuông, mình tới đây mình không thấy cổng vô thì có nghĩa là mình phải đổi hướng đi vô cổng khác. Cái chuyến này là chuyến rất là phiêu lưu, nhưng mà cái đoạn phiêu lưu nhất á, là cái đoạn cuối hành trình thưa các bạn. Tại vì mộ hoàng hậu Nam Phương nằm ở một cái nơi mà phải nói là nó hoang vắng, nó hoang vắng rất khó tìm. Ai mà đã tới đó rồi thì cũng chắc là xe buýt là rất khó tìm và hầu như không có phương tiện công cộng á. Chỉ có thể nếu mà đi xe hơi cũng, thậm chí đi xe hơi cũng khó tìm nha. Tại vì mình thấy là anh Thẩm Tuyên, nguyên tổng biên tập báo Pháp Luật á, anh cũng có ghi là anh đi tới tìm mộ của hoàng hậu Nam Phương mà đi xe hơi mà tính bỏ về rồi đó. Hoang vắng quá mà trên đường không có một ai hết, không có ai để hỏi đường luôn á. Cuối cùng thì anh cũng may, anh cũng gặp được một người, có một cái bà nói là hồi nhỏ bà hay chạy tới chỗ nhà của hoàng hậu á, bà rình rình ngoài cổng rào bà chơi. Bà tò mò về đời sống của hoàng hậu á. Còn mình thì bữa nay là mình cũng may là cuối cùng tưởng là xui nhưng mà lại hơn là chộp được cái anh Blacka đi thẳng tới luôn, thẳng tới cái nghĩa trang luôn, thẳng nghĩa trang luôn á. Thì là mình quá hơn rồi. Như vậy là hãy để vũ trụ sắp xếp, hay là đúng rồi, và cứ lên
Đúng rồi, đúng rồi. Đó, đạo Phật thì mình kêu tùy duyên, không mình kêu là hãy để cho vũ trụ sắp xếp, còn không thì mình nói là con cứ lo việc của Chúa, còn việc của con thì để Chúa lo, đúng không? Không cần phải lăn tăn. Đẹp quá, hoa đẹp quá nè. Ở đây là hoa cát cành thôi, có hoa vàng, nếu mà không kiếm ra chậu á thì mình sẽ lấy hoa vàng này. Một bó là 3,9 rẻ quá vậy. Rẻ. Phải không chị? Phải. Đúng không? Đúng rồi. Rẻ Bó quá này đẹp quá nè. Dạ, ý đây là mình đi coi cái chậu đi ha. Ồ, cái nó héo mất rồi cái chậu này ha, có hồng vàng mà bị héo rồi nè. Coi cái chậu nào tươi. Nó cũng héo Héo rồi, à. héo hết trơn rồi. Vậy thôi, nếu mà cái chậu trường sinh mà nó màu vàng cũng được. Dạ, cái chậu này cũng rất là ok ha. Em muốn nó nở hơn chút. Không sao, vài bữa nữa nó nở. Dạ. Bây giờ trong này cái nào cũng chúm chím hết á. Trời đất ơi, thật là sung sướng. Ngon không em? Bây giờ uống cà phê, uống cái gì cũng thấy ngọt hết. Tại vì đứng ngoài chợ xe buýt kia chờ rồi cũng lo lắng là không biết là mình sẽ tới kia rồi đi đâu. Bây giờ ngồi đây thôi, sẽ tới thôi. Có Bạch Mã Hoàng tử sẽ tới đây vớt hai chị em mình. Em không quan tâm anh đi xe gì, có xe là được rồi, miễn xe anh chạy được là được rồi. Từ tờ mờ sáng hai chị em thức dậy, đội mưa đội gió đi rồi ra đứng chầu trực xe buýt hàng giờ liền, than thơ thất thở mà không có xe. Căng thẳng lo lắng quá chừng, nhưng mà cuối cùng thì chắc cũng được hoàng hậu độ rồi các bạn. Hồi hôm qua thì mình lãng phí nguyên một buổi chiều trong cái động, và sáng nay thì nguyên một buổi sáng mình ngồi chờ. Nhưng mà buổi sáng nay thì nó hứa hẹn một buổi chiều vô cùng thuận lợi và tốt đẹp, cho nên là tụi mình vẫn rất là vui vẻ. Còn chiều hôm qua là nguyên cái buổi chiều đó thì nó không còn gì hứa hẹn phía sau, cho nên mình cũng hơi cảm thấy là bị mắc kẹt luôn. Còn buổi sáng nay là mình có quyền lựa chọn. Đây là con đường mà lẽ ra thì tụi mình dự tính sẽ đi bộ đây thưa các bạn. Nó không hề có cái trottoir, tức là cái lối đi bộ, lối dành cho người đi bộ. Và may quá là mình đã gặp được anh chàng tài xế này cho cả chặng đi lẫn chặng về. Hồi sáng lúc đứng chờ xe buýt mà xe buýt nó không tới, cái xong mình cũng hỏi những cái bác tài của những chuyến xe khác, họ nói không có xe lên trực tiếp ở đây, mà tụi mình nói đi bộ, ai nghe cũng hết hồn hết. Người ta nói làm sao mà đi bộ, cái đường nó không có cái chỗ cho người đi bộ, rất là nguy hiểm. Các bạn quan sát thấy nhà cửa hai bên đường của cái khu này nè, nó rất là cổ kính, rất là lâu đời các bạn ha. Dọc theo đường lên mộ của Hoàng hậu Nam Phương là nhà cửa như vậy hết đó các bạn. So thank you so much and see you after maybe 2 or 3 hours. rất may mắn là tụi mình đã đi chung xe với anh kia và anh chở tới tận cửa nghĩa trang, thưa quý vị. Đặt chân được tới đây là một điều may mắn của hai chị em mình, nhưng mà không chỉ riêng hai chị em mình mới cảm thấy vui mừng khi đến được đây một cách dễ dàng thuận tiện, mà mình đoán chừng rằng chắc có nhiều khán giả của kênh mình cũng sẽ rất là hạnh phúc, rất là sung sướng khi được chiêm ngưỡng cái nơi mà Hoàng hậu Nam Phương yên nghỉ. Bởi vì từ rất lâu rồi trên kênh của mình thì có nhiều khán giả cũng đã luôn hỏi mình là chừng nào thì sẽ đi viếng mộ của Hoàng hậu Nam Phương. Và sau đó thì mình có dịp đi Paris, mình viếng thăm mộ của cựu Hoàng Bảo Đại, tức là chồng của bà. Thì cái lời nhắc nhở trở lại thăm mộ của Hoàng hậu Nam Phương nó cũng tiếp tục được gợi lại hoài. Mà thực sự thì nơi của bà yên nghỉ, nơi mà bà yên nghỉ nó rất xa làng của mình, nó rất xa nơi mình sống. Và đặc biệt so với cái địa hình chung của nước Pháp thì nơi đây là một cái nơi phải nói là khá là xa xôi á các bạn. Các bạn thử tưởng tượng rằng là rất khó để đến đây. Và có nhiều người họ cũng đã đi và thậm chí là họ không tìm ra cái nghĩa trang này để tới. Thì ngày hôm nay mình tới đây thì mình quá là vui mừng hạnh phúc rồi. Và cái nghĩa trang này nó cũng không quá lớn, nó không quá to lớn, cho nên mình nghĩ mình có thể tìm thấy một cách dễ dàng thôi. Bây giờ thì chúng ta sẽ đi dài dài để kiếm cái ngôi mộ, cái phần mộ của bà nha. Đầu tiên là các bạn ngắm qua cái khung cảnh xung quanh ha. Nghĩa trang Sabrignac là nó nằm ở ngay trong cái ngôi làng bé nhỏ cùng tên. Sabrignac là nơi mà Hoàng hậu Nam Phương đã đến đây sau khi mà bà rời khỏi đất nước Việt Nam ha, rời khỏi tổ quốc của mình để đến đây. Và chưa một lần nào bà trở lại cả. Ở đây có một nhóm người, một cái nhóm trẻ và một người lớn.
Không biết là họ đang đi thăm mộ ở đây hay là ở đó là ngoài khuôn viên của nghĩa trang và họ đang chơi cái trò gì đó. Và cũng như những nghĩa trang khác ở Pháp thì các bạn nhìn thấy rất là nhiều hoa cỏ ha. Bonjour, qu'est-ce que vous faites? Ah d'accord, vous venez dans l'école ou quoi? Bonjour. Bonjour. Bên ngoài nghĩa trang, ngay bên ngoài nghĩa trang thôi là thầy giáo dẫn học trò đi tour hàng rào, sơn hàng rào. Mình đi dài dài ra đây mình coi thử là mộ của hoàng hậu ở đâu đây ha. Thực ra là cái nghĩa trang này á, nó nằm ở một cái vị trí rất đẹp thưa các bạn. Nó nằm trên một ngọn đồi, nhìn ra một cái ngọn đồi khác thoai thoải xa xa hơn. Mà ngọn đồi đó nó xanh rờn, nó gợi nhớ cái tuổi thơ của mình ở cái cánh đồng quê của mình vào mùa xuân đó. Tức là sau Tết thì mạ nó đã lên xanh đó. Thì cánh đồng này nó cũng xanh rờn như vậy. Một mảng xanh ngút ngàn nó trải dài, nó tạo cái cảm giác vô cùng yên bình. Có lẽ là cái vẻ yên bình của vùng thôn quê này nó đã thu hút hoàng hậu chăng? Cho nên rằng bà đã chọn ở lại cái nơi có thể nói là hơi thâm sơn cùng cốc này. Trong khi bà có rất là nhiều bất động sản ở Paris, ở đại lộ Opera, ở một nơi nào đó khác, ở Nantes, ở Maroc và kể cả ở Congo, nhưng mà bà đều đã chia lại cho các con mình. Và bà chọn về phải gọi là ẩn dật và vui thú điền viên ở cái ngôi làng bé nhỏ xa xôi tên là Chabrignac này. Mình thấy em Quỳnh có gọi mình đằng kia. Có lẽ là Quỳnh đã tìm ra được ngôi mộ của bà rồi. Nghĩa trang rất là nhỏ cho nên là việc tìm ra ngôi mộ của bà nó cũng dễ dàng thôi. Và hôm nay tuy là trời đầy mây, một ngày đầy mây và có mưa, trời âm u, nhưng mà mình tới nghĩa trang này thì mình không thấy một cái nét u buồn gì hết thưa các bạn. Là bởi vì ngoài cái vẻ rực rỡ của những cái chậu hoa mà người ta đem để lại để tưởng nhớ người thân mình, những người thân đã khuất, thì ở đằng kia mình thấy có một cái lớp học nữa. Cả tiếng của các em nhỏ vui vẻ ngồi tô hàng rào làm cho cái không khí ở đây nó cũng sinh động, chứ nó cũng không có gì là buồn lắm. Ở cái hình này, trong hình này nhìn bà rất là đoan trang mà rất là tươi á. Bây giờ làm sao nó phải có cái chân để nó phải giữ lại nước á. Cái cây này thì thấy là có vẻ thôi em cứ tưới nó đi, vào tưới thêm cho mấy cây hồng này nè. Không, hồng này hôm nay mưa rồi. Hôm nay trời mưa rồi, có cái cây này là mình mới mua nè. Để trong siêu thị sợ nó hơi khô phải không? Hy vọng là chiều nay có mưa nhưng mà cũng không biết có mưa không. Dạ. Chị em mình chọn màu vàng. Số là mình sẽ mua hoa hồng á, tại vì hoa hồng nó nở rực rỡ, nó đẹp, nhưng mà cái hoa cắt cành thì mình để đây nè, giống cái này nè, thì người ta đã để sẵn đây rồi, nhưng mà mình thấy nó sẽ héo rũ đi và vô tình thì nó cũng sẽ tạo thành rác á, cho nên là mình nghĩ là mình chọn cái cây nó sống thì nó sẽ chắc là mình để ở đó. Cái cây nó sống, mà nhất là cây sống đời thì có lẽ là nó sẽ tồn tại được lâu hơn. Ở đây mình thấy có hai cái chậu hồng nhỏ tỉ muội gì đó, thì có vẻ như là cũng có người khác tới đây thăm viếng bà. Và ngôi mộ cũng được thăm viếng, có cái chân nhang, có người đốt nhang. Tụi mình thì không mua nhang được, tại vì tụi mình đi lang thang như thế này cũng không có chợ châu Á nào để mà mua nhang, và không phù hợp để mang nhang theo trong cái hành trình dài dằng dặc của tụi mình, đi qua nhiều bước khác nhau. Và mình nghĩ rằng vào cái thời mà Hoàng hậu Nam Phương còn tại thế đó, thì bà theo đạo Công giáo thì lúc bây giờ người ta cũng không có thắp nhang. Gần đây thì mình thấy người ta thắp nhang, nhưng mà trước kia thì cũng không. Ôi cái ngôi mộ của bà rất là đơn sơ ha. Để chị coi thử coi. Ở đây bà có một cái tấm hình đằng kia, nhưng mà nó cũng đã phai màu, đã bạc màu theo năm tháng rồi. Và ngoài ra thì cũng có là tấm hình này thì còn rất là mới nè ha. Nhìn rất mới. Tấm hình này cũng còn rõ ràng. Trên ngôi mộ ở đằng kia khắc chữ Hán thì mình không rõ, nhưng mà ở đây người ta ghi tiếng Pháp. Thì người ta ghi là Ici repose l'impératrice Nam Phương, née Jeanne Marinette Nguyễn Hữu Hào, sinh ngày 14 tháng 11 1913 và mất ngày 15 tháng 9 năm 1963. Thì cái tấm bảng đó nó có nghĩa rằng là đây là nơi an nghỉ của Hoàng hậu Nam Phương. Jeanne Marinette là cái tên đạo của bà, và Nguyễn Hữu Hào là bà mang cái tên của cha mình. Và cái tên đầu tiên của bà đó là
có cả tên đạo, tức là John Marinette Nguyễn Hữu Hào. Sau này trong giấy tờ khi mà bà lớn lên á, thì đổi lại là Nguyễn Hữu Thị Lan. Nhưng mà cái tên đầu tiên mà bà sinh ra là mang luôn cả cái tên của cha mình, và tương tự như vậy thì chị gái của bà cũng mang một cái tên với cái phần tên thánh đầu tiên, rất tới tên Pháp ha. Rồi sau đó thì tôi cũng Nguyễn Hữu Hào luôn. Đó. Thì hồi đó người ta mang vậy, và ở dưới đây có một cái tableau, ở dưới đây người ta ghi là Sa Majesté Nam Phương Impératrice Don Nam 1913-1914, thì cũng có nghĩa như trên, tức là hoàng hậu Nam Phương, là hoàng hậu của xứ An Nam. Xứ An Nam tức là hồi xưa vào cái thời kỳ mà đất nước mình thuộc Pháp á, thì được chia làm 3 kỳ. Miền Bắc là Tonkin là Bắc Kỳ, miền Trung là An Nam, và miền Nam là Cô Chinh Chinh. Thì miền Trung là An Nam, thì bà là hoàng hậu của xứ An Nam ha. 63, 13. Như vậy là bà tại thế 50 tuổi. Có những cái tài liệu nói là bà tại thế 49 năm. Nhưng mà ở đây ghi như thế này theo cái giấy tờ mà của gia đình bà lập ha. Ở đây là người ta ghi là nếu mà 1913, 1963 như vậy, mình trừ như vậy thì là 50 tuổi ha. Trên cái tấm bia giản dị ở đằng kia thì có một cái dòng chữ Hán. Chữ Hán. Nhưng mình không đọc được, mình không biết về chữ Hán, nhưng mình đoán rằng là cái nội dung của nó thì cũng giống như là nội dung trên hai cái tấm này thôi. Thì cũng là chắc là nơi yên nghỉ của hoàng hậu Nam Phương của An Nam. Ở đây nó có một cái lồng để cây nến nè. Có cái chỗ để cây nến rất là dễ thương. Ôi em lấy dùng cái chậu hoa kia nó bị bật ra đó, dựng nó lại. Đúng rồi, nước mưa đó. Nước mưa đó. Đây là cái bức hình có thể coi là hình thờ của bà ha. Bà cũng mặc áo dài và đầu vấn khăn đóng, rất là trang nghiêm, đúng như là cái phong thái, phong cách của một bậc mẫu nghi thiên hạ. Bức hình chắc là do mưa gió rồi nó cũng đã bị nhạt nhòa rồi, nó bị phai màu rồi. Đây là bức hình của bà trong ngày cưới ha, và người ta ghi là Le temps passe, le souvenir reste. Có nghĩa là thời gian thì trôi đi nhưng mà những ký ức, những kỷ niệm thì luôn ở lại. Ngoài nến ra, đây là cái chỗ người ta để nến nè. Thì cũng có cái cây đèn này. Không biết khi nào thì nó sẽ được chiếu sáng, và cũng có những cái bọt chậu bông như thế này. Như vậy là ngôi mộ của bà thì cũng thường được người nọ người kia thăm viếng á. Nên là bà an nghỉ ở đây thì yên bình, nhưng cũng không đến nỗi nào cô quạnh. Và bà cũng có con cái, cho nên là có thể rằng là họ cũng về thăm mẹ của mình, nơi an nghỉ của mẹ mình. Thấy có ai lượm mấy cái viên đá trắng trắng nhỏ nhỏ để ở đây cũng rất là dễ thương nè. Ôi cái viên đá này nó giống như là hình cái bàn chân vậy đó. Đẹp quá, dễ thương quá. Nơi nghỉ của bà coi vậy chứ yên tĩnh tĩnh lặng, nhưng mà cũng vui đó, có tiếng trẻ nó nô đùa xung quanh, mình nghĩ là chắc bà cũng sẽ vui. Ngôi mộ nằm một cách lặng lẽ và khiêm nhường so với những ngôi mộ kế bên ha. Đó, so với ngôi mộ lân cận của người Pháp thì người ta cũng xây lên thế nọ thế kia. Đó. Chị nghĩ chắc do bà lựa chọn như vậy, bởi vì khi bà mất đi thì ít nhất bà cũng còn gia sản và điền sản. Bà có cái điền trang 160 mẫu với 100 con bò, thì không phải là bà không có tiền đâu, phải không? Nhưng mà chị nghĩ chắc có lẽ rằng bà đã nhận ra một cái gọi là cái giá trị của kiếp người, cái gì mới là cái giá trị chân thực. Có khi tiền bạc không mua được những cái thứ mà bà cần. Cái mà bà cần thì bà không dùng tiền bạc để mua được. Và cái sự sang cả, cái sự hào nhoáng mà một đời bà cũng đã qua rồi, đã nếm trải, đã biết hết tất cả mọi thứ rồi, thì có thể bà nhận ra điều gì đó. Chị đoán chắc có lẽ là bà cũng là một cái người mà thích cái cuộc sống giản dị, tức là sau tất cả phú quý vinh hoa, gấm vóc lụa là, kể cả là quyền lực nữa, hoàng hậu của một đất nước cơ mà, thì chắc rồi bà cũng cảm thấy thích cái cuộc sống giản dị bình yên, vui thú điền viên, cho nên bà mới chọn
ở lại cái ngôi làng xa xôi hẻo lánh Sabrignac này. Bà đã được để lại những cái gia sản rất là đồ sộ ở Pháp này, ở Pháp quốc cũng như là những cái quốc gia thuộc Pháp vào thời đó. Ví dụ như ở Pháp thì bà có tài sản do cha bà để lại nè ha, ở Nantes là cái chỗ mà cái anh tài xế lái xe hồi nãy đưa mình đi đó. Rồi ở Paris cũng có vài cái chung cư to đồ sộ, nhiều cái tòa nhà to đồ sộ, kể cả ở đại lộ Opera. Nhưng mà bà và một số đất đai điền sản ở Congo, ở Maroc vân vân, nhưng mà bà đều đã chia hết cho con, và bà chọn ở lại cái ngôi làng Sabrignac này, một cái ngôi làng mà cái gọi là cái dân cư á, nó cũng khá là thưa thớt, nó khá cách biệt. Cái điền trang nơi bà sống á, theo chị được biết là nó gồm có khoảng 160 mẫu đất, với khoảng 100 con bò. Thì lúc nãy á, em hỏi chị là không biết rồi bà cái việc chăm sóc bò như thế nào, thì bà có 4 người nông dân lo cái việc đồng áng, lo việc nông trại, có một người hầu gái, một người quản gia. Và sáng thì một ngày của bà bắt đầu bằng buổi sáng bà dậy sớm tỉa cây, tưới nước vân vân, rồi bà có một cái vườn hồng lúc nào cũng nở hoa đó, và bà sống vui thú điền viên. Tối thì bà chơi dương cầm cho các con. Cho đến khi các con lớn đi học ở xa thì bà lại sống lặng lẽ một mình cùng với những cái người quản gia và những cái người giúp việc trong gia đình thôi, và bà bằng lòng với một cái cuộc sống như vậy. Và Đức Cựu Hoàng Bảo Đại thì lâu lâu mới ghé về thăm bà một vài lần trong rất nhiều năm, tức là sau khi mà ông Ngô Đình Diệm phế truất khỏi cái chức gọi là quốc trưởng đó, thì ông đi tứ tán khắp nơi. Nói chung là cái bước chân của ông đi rất là nhiều nơi, và kể cả ông cũng ở Pháp, ông ở miền Nam nước Pháp, nhưng mà ông lại rất ít về thăm bà. Ông rất ít về thăm bà, và chính vì vậy thì bà cũng chủ yếu là sống một mình, lâu lâu thì mới có con cái nghỉ hè thì con cái đi học rồi về thăm. Bà bị bệnh tim rất nặng. Bà vốn là bà bị bệnh tim rất nặng, thì bác sĩ nói là không sao, nhưng mà sau khi bác sĩ về khoảng 1 tiếng á, thì là bà lại đột ngột từ trần, bà đột ngột ra đi. Và cái tang lễ của bà thì cũng được tổ chức theo cái nghi thức của một người Công giáo. Tức là các bạn biết là ở đây á, cái đám tang nó rất là đơn giản. Mình cũng có đi đám tang của bên gia đình chồng mình ha, chú chồng hoặc là người nào người kia ông kia mất á, thì mình cũng đi, là mình thấy rằng là trừ những cái người mà gọi là có quan hệ rộng, họ từng làm những cái vị trí quan trọng, hay là những cái gia đình danh giá đó, ví dụ như chú chồng mình là một cái đám tang cũng tương đối đông về. Ông từng là thượng nghị sĩ và ông có những cái mối quan hệ rộng, cũng như khi mà ông về làng á, thì ông sống chan hòa với người làng, ông cũng đi đóng góp nhiều cái hoạt động tích cực, tham gia vào hoạt động của làng, cho nên khi ông mất đi thì người ta thương tưởng đến ông nhiều, người ta đến nhiều. Nhưng còn lại á, phần lớn á, thì ví dụ những người dân bình thường thôi, thì người ta được tổ chức một cái đám tang đủ trang nghiêm, nhưng mà cũng tương đối lặng lẽ. Không có quá đông đúc theo cái nếp sống của bà đó. Thì có thể là những cái người trong gia đình hoặc là những cái người giúp việc, người ta cũng biết được cái ý mà bà yêu thích trong cái cuộc sống là gì, hoặc là khi mà bà còn sống thì có thể bà cũng sẽ chia sẻ điều này điều kia với những người thân cận. Thì có thể là họ cũng biết được cái quan điểm sống của bà chăng. Tại vì còn nếu nói mà gọi là về cái khả năng tài chính đó mà, thì chị đoán rằng là bà còn khá hơn rất nhiều người ở cái vùng dân, cái người dân ở vùng này, bởi vì bà ở trong một cái điền trang rộng lớn và khang trang như vậy. Và người ta nói rằng bà cũng rất là rộng rãi với dân làng, thì có nghĩa là bà rất khá so với họ, chứ không phải là bà không có tiền để xây. Nhưng mà vẫn giữ lại cái ngôi mộ như thế này thì chắc là cũng có một cái lý do nào đó chính đáng á. Câu chuyện về cuộc đời của bà thì rất là nhiều người đã nói tới rồi, sách báo, thậm chí rồi những cái kênh truyền thông xã hội cũng có rất là nhiều người đã nhắc tới cuộc đời gọi là hết sức thăng trầm của bà. Cũng có nhung gấm lụa là, cũng có những cái khoảng đỉnh cao, và cũng có khi về vực sâu. Tức là vực sâu ở đây bà không bao giờ bà đói khổ hết. Bà khác với Cựu Hoàng, tức là gia sản của gia đình bà là đại phú hào, cho nên là quá giàu, phải nói là giàu bậc nhất miền Nam, thậm chí giàu hơn vua. Cho nên là bà chưa bao giờ bị thiếu thốn như Cựu Hoàng Bảo Đại cả. Nhưng mà những cái khoảng lặng, những khoảng trầm là chắc là trong cái đời sống tình cảm, là những cái tinh thần. thì chị nghĩ rằng là mình đã đến được
đây rồi á, thì mình cũng nên tới coi thử liệu rằng cái ngôi nhà bà ở trước đây nó ra sao, nó ở đâu, nó ra sao. Và chị cũng muốn tới cái nhà thờ nơi mà bà được làm lễ thánh cuối cùng trước khi về với Chúa. Thưa Hoàng hậu, chị em con cũng từ xa xôi tới đây, và con cũng chưa bao giờ nghĩ rằng là cái việc đến đây nó được dễ dàng như thế này. Nhưng mà hôm nay chị em con đã được tới đây hoàn toàn thuận lợi. Con nghĩ rằng sáng nay từ mấy bữa nay, và đặc biệt là sáng nay, con đã có một cái lời cầu xin, cái sự trợ duyên của Ngài, thì con nghĩ rằng việc mà con đến đây được thuận lợi như thế thì chắc chắn là Ngài đã có nghe được cái lời thỉnh cầu của con. Vậy thì nếu mà Ngài có linh thiêng thì con mong rằng Ngài hãy che chở, phù hộ cho đất nước của chúng ta, cho người dân của đất nước mình được ấm no, được hạnh phúc và được bình yên trong một cái nền độc lập mà chúng ta có. Cũng như là con hy vọng rằng bà có thể vui vẻ, mỉm cười sau tất cả những gì bà đã trải qua, và hy vọng rằng bà sẽ được an dưỡng, được bình yên nơi nước Chúa. Em Quỳnh có muốn chào tạm biệt bà không? Chào tạm biệt bà và chúng ta sẽ đi. Bây giờ mình sẽ cùng với quý vị khán giả đi xuống ngôi làng để tìm hiểu ha. Dạ đúng rồi. Qua khỏi cái con đường này á là mình thấy có một cái nhà thờ, và mình đoán rằng đó là cái nhà thờ Sabrinac, là nơi mà Hoàng hậu Nam Phương đã được làm cái thánh lễ cuối cùng của đời bà. Thực ra nếu mà mình ở xa mình lại thì mình thấy cái ngôi làng này nó vắng vẻ, nó tách biệt ha. Nó xa xôi, nhưng mà nếu mình được sinh ra hoặc là sinh trưởng hoặc là có đủ cái thời gian mà gắn kết với nó, chị nghĩ rất có thể mình cũng sẽ yêu nó một cách thiết tha. Bởi vì chị nhìn thấy những cái sườn đồi và những cái đồng cỏ xanh ngoài kia là chị đã bị hút hồn rồi. Chắc là mình đi theo cái thô toa này nè, theo cái đây nè, mình xuống. Đây các bạn, vừa ra khỏi cái nghĩa trang, bước qua bên kia đường là chúng ta thấy ngôi làng Sabrinac với cái nóc nhà thờ nó đang hiện ra đó. Chúng ta thấy rằng cái làng này nó khá cổ kính và trầm mặc ha. Nhìn kiến trúc của những ngôi nhà này thì mình ước chừng rằng là cái tuổi đời của nó cũng vài trăm năm rồi, ít nhất là vài trăm năm rồi thưa các bạn. Nói về kiến trúc ở Pháp thì các bạn biết rồi, nhà cửa nó rất là bền. Người ta cũng tới cái mộ của bà mà người ta không tới nhà bà, cho nên mình biết rằng là nhà bà cách đi không xa, thì tại sao mình lại không tới? Cho nên là lần này chị rất muốn tới, ngoài thăm mộ bà thì chị cũng muốn xem cái nơi mà bà đã dành cái phần đời còn lại của mình ở đây nó ra làm sao. Không, các bạn thấy không, cái nghĩa trang nó ngay phía sau lưng đây thôi, nó cách một con đường, nó ngay nghĩa trang. Và ở đây là đã thấy cái nhà thờ rồi, nhà thờ của cái làng Sabrinac. Thì mình nghĩ rằng là mình nên tới đây mình coi thử, và biết đâu đó mình sẽ gặp được một vài người mà họ có những cái thông tin hoặc là những cái hiểu biết về cái đời sống của Nam Phương Hoàng hậu trong cái thời gian bà ở đây hay không. Biết đâu được biết đâu được bà sẽ gia hộ cho mình. Ở đây có khán đài nè, có khán đài, có quảng trường nè. Phía sau đó có gì không em? Vậy hả? Còn đằng kia thì chị thấy có một cái nơi giống như cái chợ nhà lồng á. Thường những cái ngôi làng mà hồi xưa để lại á, nó cũng có những cái chợ mà có cái nhà lồng như vậy đó. Ở miền Tây kêu là chợ nhà lồng, là cái chợ mà có mái chứ không phải chợ trời. Ở đây có người nè. Bonjour. May quá mình gặp được một cái anh, ảnh là làm ở trong cái tòa thị chính La Mairie nè các bạn, và ảnh sống trong cái nhà này nè, kế một bên La Mairie thôi. Thì ảnh nói ảnh sống ở đây 30 năm rồi. Tất nhiên là ở trong làng ai cũng biết rằng là từng có Nam Phương Hoàng hậu là một bà hoàng hậu của Việt Nam xưa đã từng tới đây ở trong làng, ai cũng biết điều đó, nhưng mà những cái thông tin chi tiết cụ thể thì anh không biết được. C'est la première fois l'année dernière. Oui. Ils sont revenus, ils vont revenir cette année. D'accord. Vous savez, ils vont revenir. Oui, le 9 septembre. Le 9 c'est sûr. D'accord. Và anh cho mình biết một cái thông tin rất là thú vị là vào ngày mùng 9 tháng 9 năm nay sẽ có một cái đoàn người Việt Nam từ Việt Nam và từ Paris vân vân sẽ đến đây để tưởng nhớ cố Hoàng hậu Nam Phương.
Cái đoàn người đó họ đã đến đây năm ngoái rồi, là lần đầu tiên, và chắc chắn rằng là ngày 9 tháng 9 năm nay họ sẽ trở lại và tiếp tục làm lễ vân vân. Anh này anh cũng biết rằng là cố hoàng hậu có 5 người con với hoàng đế Bảo Đại. Đó là Thái tử Bảo Long, các công chúa Phương Mai, Phương Liên, Phương Dung và cuối cùng là hoàng tử Bảo Thắng. Trong đó thì cả 2 người con trai của đức vua và hoàng hậu đã mất rồi, và một công chúa khác cũng đã mất. Lần cuối anh này ảnh được biết họ đến đây là để dự cái đám tang của hoàng tử Bảo Thắng vào năm 2018. Còn sau này thì họ có về nữa hay không thì anh không biết. Anh nói là tất nhiên là có thể họ về họ thăm mộ của mẹ họ, nhưng mà họ đâu có cho chúng tôi biết. Vous êtes en voiture? Oui. Anh hỏi mấy cô đi xe hơi hả? Mà nói không, tôi đi bộ. Anh nói thiệt hả? Nói thiệt chứ bộ. Nhưng mà may quá là cuối cùng là tôi đón được xe BlaBlaCar, chứ không thì suýt nữa là tụi tôi cũng đi bộ. Nhưng mà bây giờ đi tới thăm cái nhà của Hoàng hậu Nam Phương ngày xưa thì chắc chắn là tôi phải đi bộ tới đó rồi. Giờ anh chỉ đường cho mình đi tới cái ngôi nhà cũ của Hoàng hậu Nam Phương. Anh nói giờ tôi bận rồi chứ không tôi chở mấy cô đi. Nhưng mà nếu mà lát nữa đó tôi xong việc mà tôi đi ngang qua đó tôi thấy mấy cô trên đường thì tôi sẽ chở mấy cô đi. D'accord. Oui, merci beaucoup. Nếu lát nữa mà anh có đi ngang thì anh thấy mình thì anh sẽ vớt mình. Nhưng không sao, mình sẽ đi theo bản đồ. Cái anh đó anh chỉ đường, anh nói là tụi mình nên đi xuống dưới đây theo cái hướng này, là đi theo cái con đường này thì mình sẽ tới được cái ngôi nhà mà ngày xưa Hoàng hậu Nam Phương đã sống. Và em Quỳnh coi trên bản đồ thì em nói chỉ có 13 phút đi bộ thôi. 13 phút là cái gì đâu, hồi sáng là hôm qua là mình đã dự định trong cái trường hợp mà xấu nhất. Trong tình huống xấu nhất thì mình có thể đi bộ 2 tiếng để đi tới mộ bà và đi bộ về 2 tiếng. Thì bây giờ 13 phút đi bộ là không có ăn nhầm gì hết trơn á. Chị em mình tới đây vào một cái buổi chiều mùa đông xám xịt, vào một ngày đông xám xịt. Bình thường á, thì những ngày đông khác á, thì nó cũng có nắng ấm ha, chứ không phải là ngày đông nào nó cũng xám xịt như bữa nay đâu. Nhưng mà bữa nay chẳng may là 2-3 bữa nay thì trời nó đổi sang những ngày mưa, có mưa và trời thì âm u, cho nên làm cho cảnh vật của cái ngôi làng trở nên điều hiu, ảm đạm hơn. Nhưng mình nghĩ rằng vào cái mùa khác thì có lẽ rằng nó cũng như mọi miền quê của nước Pháp thôi. Nó cũng hiện lên rực rỡ với hoa cỏ rồi sắc màu vân vân. Và đặc biệt là điều gì thì không dám chắc, chứ riêng cái sự bình yên là ngôi làng này có thừa. Mình nghĩ chính vì vậy mà chắc là Hoàng hậu Nam Phương đã chọn ở lại nơi này. Tại vì chắc là bà cũng thích cái thú điền viên đây, cho nên bà mới chọn cái điền trang 160 hectare đất và 100 con bò. Và bây giờ là mình cũng không có thể vô trong cái ngôi nhà đó mà để thăm viếng được đâu các bạn. Cái anh vừa rồi ảnh mới nói là đó là cái nơi riêng tư, mình không vô được. Nhưng mà ảnh thì anh đã từng có dịp vô rồi ha. Dù sao thì mình đi ngó ngó ở ngoài, mình thấy cái quy mô của ngôi nhà là mình cũng vui rồi. Và mình coi thử là nó có gần với những cái ngôi nhà khác ở hàng xóm hay không. Nhưng người ta nói rằng là bà sống rất là kín đáo á. Anh vừa rồi anh cũng nói nè, anh nói cái cuộc đời bà sống ở đây rất là kín đáo, cho nên là không có nhiều người mà được tiếp xúc, được biết bà đâu. Và bây giờ thì cũng không có nhiều người mà biết về bà, trừ cái ông cựu xã trưởng ở đây, mà bây giờ ông đã hơn 90 tuổi rồi. Ông ở trong cái nhà dưỡng lão, cái viện dưỡng lão. Thì lát nữa nếu mà mình vẫn còn thời gian nha, cái anh BlaBlaCar ảnh vẫn chưa gọi mình, thì mình sẽ tiếp tục đi bộ lên trên cái nhà dưỡng lão đó, cũng từ 13 đến 20 phút đi. Mình sẽ gặp ổng. Thì ổng sẽ, tuy là hơn 90 tuổi nhưng mà ổng vẫn còn minh mẫn, để ổng có thể ổng chia sẻ những thông tin mà ổng biết về Hoàng hậu Nam Phương khi mà bà còn tại thế. Đây là con đường vào nhà bà nè. Một cái con đường quê cũng nho nhỏ ha, nhưng mà xe hơi có thể chạy được. Mà mình hình dung rằng là vào mùa xuân mùa hè thì 2 hàng cây nó rợp bóng và chim hót líu lo. Không biết các bạn có nghe tiếng chim hót không? Chứ ở đây thì mình chỉ có nghe tiếng chim hót líu lo và những cái bước chân của tụi mình thôi. Xa xa thì có tiếng chim cu, tiếng chim gù gì đó vọng lại, và thỉnh thoảng có vài tiếng quạ. Chỉ thấy nhà cửa thôi chứ không thấy nhà cửa và xe cộ thì có, chứ không thấy con người, trừ cái anh hồi nãy. Mùa đông mà nó vẫn xanh rì ha. Nếu ai đó yêu thiên nhiên thì mình thấy đây cũng là một nơi
cũng đáng sống á, sống cũng được á, và nhưng mà phải có xe hơi. Nếu mà không có xe hơi mà đi phụ thuộc vào các cái phương tiện công cộng thì thôi, như hai chị em mình đây là phải tận dụng tối đa xe hăng cải. Chị đoán là chắc là trong cái này thôi, mà cái ngôi nhà của bà Ngót có vẻ dài lắm. Mình đã bắt đầu bước vào trong cái xóm nhà này rồi, và mình thấy có vẻ là sắp tới rồi đó các bạn. Tại vì mình thấy, mình cũng có tìm ở trên hình ảnh thì mình thấy nhà của bà cũng có những cái màu sắc cũng tương tự như thế này. Những cái mà cái nhà của bà thì khá lớn, khá dài. Những ngôi nhà này thì cũng đẹp các bạn, nó đẹp, nó kiên cố. Mình đi tới nữa thử xem sao nè. Coi này, những cái nhà nè. Mình nghe có mùi phân bò rồi. Chắc là trang trại của Hoàng hậu Nam Phương vẫn còn hoạt động. Và đàn bò 100 con, hy vọng là vẫn còn đó. Chó sủa welcome mình khắp nơi. Nó chào đón mình khắp nơi. Wow, wow, wow. Đây các bạn, phía trước mình là có một cái ngôi nhà rất dài. Em Quỳnh chỉ vậy là chắc tới được đúng rồi đó. Cái ngôi nhà rất lớn thưa các bạn. Wow, gọi là một cái điền trang mà rất lớn. Và các bạn biết đi, một cái diện tích mà 160 hectare đất thì đâu phải chỉ để nuôi 100 con bò không thôi đâu. Có thể là sẽ còn làm nông trang, còn gieo trồng trọt hoa màu nữa. Chứ 160 mẫu đất nuôi 100 con bò cũng không hết. Mà cái mái nhà chỗ này nó ngộ ha, nó thấp xuống sát cái mặt đường luôn. Ở đây chắc có lẽ là người ta đã mua lại nó và người ta tiếp tục làm trang trại chăng? Tới đây là nó chỉ là hết rồi hả em? Có một cái anh nông dân đang cào phân cào cỏ, dùng máy xúc phân xúc cỏ gì đằng kia. Đúng rồi, họ ghi là propriétaire privé, có nghĩa là của chủ riêng, nhà riêng, tài sản riêng. Rêu nó mọc đầy trên mái nhà. Đây vẫn còn đàn bò đây. Thì không biết là mình có được vô thăm không, chắc là mình sẽ tiếp cận với cái anh nông dân mà đang ấy đi. Anh nông dân đang chở phân đi. Tại vì họ đã ghi là cái nơi riêng tư rồi, thuộc cái tài sản riêng tư á. Thì mình xâm nhập gia cư bất hợp pháp, tại vì chắc cũng có nhiều người. Nè, défense d'entrée nè, vô là họ chém liền á. Đó nè, défense d'entrée, placé sous video surveillance, có nghĩa là cái nơi này nó được quay camera. Có nghĩa là vô là bị chặn lại nè. Trời ơi, cái quả đồi kia thoai thoải kia. Có khi nào cái đó nó cũng thuộc điền sản của bà không? Và chính giữa cái dãy đồi này với cái dãy đồi thoai thoải bên kia là một cái ao hay một cái hồ hay là một cái sông gì đó, thấy có nước ở dưới. Thôi thì nếu mà mình không được vô thì mình cũng có thể mình ngắm qua. Những con bò nó đang nhìn chúng ta. Một cách rất là cảnh giác. Nó sự tò mò. Nó đang rất là tập trung nhìn chúng ta. Đứa nào cũng nhìn hết. Hai bé kia mấy con mắt thao láo. Tụi nó là bò con á, bê con á. Nó còn nhỏ. Đó, thì các bạn cứ hình dung, cứ tưởng tượng là thời mà Hoàng hậu Nam Phương còn sống thì bà cũng sống trong cái điền trang này rất là rộng lớn ha, cái chiều dài rất rộng và cũng có nuôi bò. Thì đây có thể là chuồng bò ngày xưa để lại. Cảnh gì nó có vẻ khác một chút nghe. Cảnh vật kìa. Tại cái bản đồ họ chỉ nằm ngay giữa đường nên mình không biết là cái nhà nào thôi. Không, chị nghĩ là chắc nguyên cái dãy này luôn á, tại vì nó nó lớn mà. Vậy là mình cũng tính mình đi dọc cái chỗ này mà mình đi không được. Còn cái anh kia thì ảnh cho cái xe xúc phân của ảnh đứng lại đó rồi. Nhưng mà ở hai bên ảnh đều ghi những cái bảng anh kia, cái bảng 3 bên 4 phía nè. Tức là người ta không cho mình vào á. Vào là ảnh sẽ có sự tự vệ á. Domaine de la Perche nè, đây nè. Đúng rồi, đây nè, đây mới đúng. Đây mới đúng, nhưng mà để coi thử mình có thể mình... Đây là cái nhà ở không? Chắc có thể đây cũng là thuộc tài sản, cũng là cái chuồng bò của ngày xưa, nhưng mà cái nơi ở thì chắc là bên này. Đây là cái nhà của bà. Cửa đóng then cài các bạn ơi. Cái nhà bà ở nè. Mình coi thì mình thấy là bản đồ nó để là nơi bà ở là có tên gọi là Domaine de la Perche. Domaine de la Perche thì đây là cái cổng vào.
Bà đã từng đi ra đi vô cái cổng này bao nhiêu lần rồi. Cái cổng này bị khóa lại rồi, người ta khóa rất là chặt. Người ta khóa rất là chặt. Ở nhà thì có cái nhà bên này và một cái dãy nhà bên này nữa. Hai bên mở thông nhau nè, có cái cửa ra nè. Chị nghĩ nó là một cái quần thể, một cái group chung ha. Bên này là ở, bên kia là nông trại chuồng bò. Đây thưa các bạn, đây là cái khuôn viên mà ngày xưa, cách đây hơn 50 năm, Hoàng hậu Nam Phương đã sống khi bà rời khỏi quê hương Việt Nam và tìm đến sống tại nước Pháp cùng với 5 người con nhỏ của mình. Khi đó thì cựu Hoàng Bảo Đại cũng sống ở miền Nam nước Pháp, nhưng mà lâu lắm ông mới về đây thăm bà và các con một lần. Và đặc biệt là người ta nhớ nhất là khi mà ông về trong dịp đám cưới của một công chúa. Người ta tổ chức đám cưới chỗ cái tòa thị chính mà hồi nãy mình gặp cái anh kia đó ha. Tòa thị chính của cái ngôi làng Sabrignac này nè. Ngôi làng này thì nó khá nhỏ thôi. Cho nên bà về ở đây thì người trong làng lúc bấy giờ người ta cũng biết đến bà nhiều. Tuy vậy thì người ta nói là bà sống khép kín, thành ra cũng ít có người mà có dịp mà được tiếp cận với bà lắm. Mình thấy ngoài cái nhà này thì bên kia, cái dãy nhà bên này nó cũng thông thẳng qua cái nhà này. Mình nghĩ là hai cái khối đó là chung cái sở hữu của bà đây. Nó có cái cửa nè, nó có cái cửa mở ra chung. Bây giờ nó thuộc tài sản riêng, có lẽ là người khác họ đã mua lại rồi. Bây giờ họ cũng đóng cửa, họ không có ở đây nên mình cũng không biết hỏi ai. Nhưng mà dù sao thì mình cũng rất mãn nguyện khi mà đến thăm được cái ngôi nhà nơi Hoàng hậu Nam Phương đã từng sống. Giờ mình nhìn cái nhà này, mình nhìn những khung cửa thì mình có thể hình dung mỗi sáng mỗi chiều bà có thể đi ra đi vào qua khung cửa này và trên cái khoảng sân này, hoặc là bà đang sinh hoạt, đang ăn cơm hay là đang chơi dương cầm đằng sau những cái khung cửa sổ kia. Ở đây có mấy cây hoa hồng ha. Mà nghe nói là bà có hẳn một vườn hồng, có cả một vườn hồng lúc nào cũng nở hoa. Nhưng mà với cái góc như thế này thì mình không thể nào mình nhìn thấy được rõ ràng toàn bộ khuôn viên ha. Tại vì khuôn viên quanh nhà nó cũng rộng, mình thấy phía sau kia nó có cả một cái đám đất rất là rộng, và một cái đám, phải nói là có thể là một khu vườn cũng rất là rộng á, phía sau những cái cây đó. Nhưng mà mình không vào được, tại vì đây là cái nơi ở riêng tư của những người chủ mới rồi. Sau khi bà mất thì có lẽ mình đoán là có lẽ là các con của bà đã không trở về đây và có người khác đã mua lại cái chỗ này rồi, nên là hồi nãy anh kia nói đây là cái nơi riêng tư, cho nên mình không được vào thăm viếng hay là tham quan gì hết. Thấy tụi mình đứng đây nãy giờ, cái anh nông dân chở phân ảnh cũng tới, ảnh dừng xe lại và ảnh cung cấp cho tụi mình thêm một số thông tin, nhưng mà mình không có quay phim ảnh nha các bạn. Cái nhà này nè, cái nhà Binh Ú này nè, nó dài ra đây và nó nối dài với cái nhà trong kia, cộng với cái này ông đó ông nói là cái lâu đài em à, mình kêu là cái nhà chứ cái anh đó, cái anh anh gọi là cái sato, cái anh lấy máy kéo mà kéo phân á, anh gọi là cái sato. Và họ nói là anh nói là sau khi mà Hoàng hậu Nam Phương mất á, thì họ đã bán lại cho người Ý toàn bộ cái gia sản ở đây ha, gồm có lâu đài nè và nông trại, điền trang vân vân, là họ đã bán lại cho người Ý, và sau đó thì nó đã được bán qua bán lại, đổi chủ rất là nhiều. Và bây giờ thì hiện có một cái công ty làm trang trại ở Pháp đó, người ta mua lại, cũng bao gồm cái lâu đài và toàn bộ cái phần trang trại nuôi bò ở bên kia luôn. Tất cả đều thuộc về cái công ty đó, và họ mua bò về để họ nuôi và cung cấp thịt cho bên Ý. Thôi bây giờ cũng tối rồi, tụi mình sẽ tạm biệt cái lâu đài của Nam Phương Hoàng hậu. Sau khi mà thăm mộ của Hoàng hậu Nam Phương thì tụi mình nhận được cái tin là không có phương tiện để đi về. Vậy là bà đưa mình lên đây và muốn giữ mình lại. Và thấy hai đứa dễ thương quá, bà nói giữ lại làm tùy nữ. Giờ hai đứa trẻ lang thang cơ nhở, chưa biết sẽ đi về nhà như thế nào, nhưng mà đi vẫn còn đuổi bướm hái hoa chứ cũng chưa có tập trung. Cùng lắm thì mình lại đón autostop. Mình có hai ngón tay mà, một ngón autostop.
bước lang thang như kẻ không nhà, biết đi đâu, biết về nơi đâu. Tối nay chắc ngủ ngoài đường quá em ơi. Giờ sao? Cứ ra trước cửa La Mary mà ngủ. Không quay lại bắt đền cái anh mà gần là Monsieur Le Maire đó. Gần là thị trưởng đó, chắc là phó thị trưởng. Thì có các bạn, giờ hai chị em mình đang lang thang cơ nhở, không biết tối nay sẽ như thế nào đây. Đường về thì khá xa, rất xa xôi, phải đi mấy chặng xe mới tới. Mà cái anh kia hồi sáng anh hứa anh chở mình về rồi, bây giờ anh lại cancel, anh lại xin lỗi. Giờ mình đang ra sức cho em Quỳnh ra ngoại giao, năn nỉ tán tỉnh, nhưng mà rất tiếc anh có vợ rồi chứ, mà đang nói chuyện với vợ cho nên là chắc không ăn thua gì rồi. Không ăn thua rồi. Ngoại giao bây giờ có vẻ là con đường ngoại giao thất bại rồi. Lỗi tại em phải đổi cái hình khác trên cái Blablacar. Cái hình đó cười tươi quá. Hình xinh quá cũng có hại. Đẹp, ok. Ok. Bonjour. Bonjour. Anh nói là mình cứ 15 phút nữa hay là mình cần thêm thời gian? Hay là 30 phút đi hả? Mình chỉ đi ra cái cimetière đó thì chắc gần thôi mà. Thôi thì mình đi được, với lại mình phải bắt cái tàu gì nè. Just wait me a moment. Just 15-20 phút nữa nha. Ok. Okay, 20 minutes we meet you there at the gate in the same place. Yahoo! 20 minutes. At the same place. Okay. Okay, thank you so much, Daddy. You are so kind. Yeah, thank you. Yeah, see you. Yeah. Có xe về rồi các bạn ơi. Không về thẳng được ở dưới phố, nhưng mình sẽ đi tàu. Mình sẽ có tàu khác nữa. Và cuối cùng là chắc là anh đã thuyết phục được cô vợ rằng là đó là hai cô gái già. Thưa các bạn, như vậy là cái anh lái xe anh đã chịu chở hai đứa mình về rồi, và điều đó có nghĩa rằng là mình sẽ không còn thời gian để đi gặp cái ông cựu thị trưởng của Sabrinac để hỏi thăm cái thông tin về Hoàng hậu Nam Phương. Như vậy thì tụi mình sẽ chào tạm biệt ngôi làng Sabrinac này, chào tạm biệt ngôi nhà cũng như là cái mộ phần của Hoàng hậu Nam Phương. Hy vọng rằng tới đây thì quý vị và các bạn cũng đã thỏa mãn với những cái phần khám phá vừa rồi của chị em mình. Và xin cảm ơn và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những cái tour lần sau. Lại chó nữa. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những tour lần sau, hoặc là những cái vùng đất mới nha quý vị. Bây giờ thì xin cảm ơn và chào tạm biệt. Au revoir, bye bye. Bye bye. Một tràng dài.